tri kỷ và những điều tuyệt diệu. Có lẽ trong cuộc sống của mỗi người chúng ta, ai cũng đều có không ít bạn bè và những mối quan hệ xã hội khác xoay quanh chúng ta mỗi ngày. Nhưng để tìm được một người thật sự yêu thương, tâm đầu ý hợp với mình là điều rất khó. Thế nên, việc tìm được một người bạn tri kỷ trong đời còn khó khăn hơn gấp trăm ngàn lần. Tuy nhiên, khó không phải là không bao giờ có được. Và một khi đã có được bạn tri kỷ, ta sẽ có cơ hội cảm nhận và tận hưởng những điều tuyệt diệu từ tình bạn lạ kỳ này. Bạn tri kỷ, đó là một thứ tình tâm giao, vừa thân thiết ngọt ngào như tình yêu, lại vừa ấm áp trân trọng mà gần gũi như tình thân. Bạn tri kỷ luôn là người hiểu ta nhất, luôn đoán biết được tâm trạng của ta, biết ta đang nghĩ gì, buồn gì, vui gì, thích gì hay ghét gì, dù ta không hề nói ra bất cứ điều gì hết. Bạn tri kỷ chung vui với những niềm vui hạnh phúc của ta và sẽ chia cùng ta những nỗi buồn. Bạn tri kỷ cũng là người mà ta luôn tìm đến mỗi khi gặp chuyện khó khăn, đau khổ, bất hạnh. Để rồi sau khi được trút bầu tâm sự, được tựa vào vai bạn để khóc, thì những ưu tư phiền muộn đã nguôi ngoai đi rất nhiều. Ta cũng sẽ cảm thấy nhẹ lòng hơn rất nhiều. Bạn tri kỷ là người mà ta có thể nói thật hết mọi ý nghĩ và ước mơ, kể cả những chuyện riêng tư thầm kín mà ta chưa từng chia sẻ cùng ai, kể cả với vợ hoặc chồng mình. Bạn tri kỷ cũng là người dám góp ý về những khuyết điểm, những sai lầm của ta mà không phải sợ ta khó chịu hay giận dỗi. Và sau đó sẽ luôn cho ta những lời khuyên chân thành, những phương án giải quyết tình huống tốt nhất. Bạn tri kỷ luôn kiên nhẫn lắng nghe ta kể lể đủ điều, từ những điều phiền hà, khó chịu về ai đó, cho đến những suy nghĩ hay ước mơ viển vông xa vời của ta mà chẳng bao giờ cười nhạo, chế giễu hay cảm thấy sốt ruột cả. Bạn tri kỷ luôn âm thầm lặng lẽ mang đến cho ta những niềm vui nho nhỏ, những hạnh phúc giản dị và bất ngờ, nhưng chẳng bao giờ kể công với ta hết. Tất cả những người yêu ta đều có thể rời bỏ ta ra đi, nhưng chỉ có bạn tri kỷ vẫn luôn ở bên ta, cho ta mượn bờ vai ấm áp để tựa vào, lặng lặng lắng nghe ta, cho ta trút hết những nỗi niềm tâm sự và rất biết cách động viên, dỗ dành ta. Dù ở trong hoàn cảnh nào, thời điểm nào, bạn tri kỷ cũng luôn bên ta, giúp ta vượt qua mọi khó khăn, sóng gió của cuộc đời. Nhiều người cứ lầm tưởng rằng đã là bạn tri kỷ rồi thì phải luôn bên nhau, cùng nhau đồng hành trên tất cả những chặng đường đời. Phải thường xuyên hẹn hò với nhau như hình với bóng, hay phải buôn chuyện điện thoại với nhau hàng mấy tiếng đồng hồ mỗi ngày. Thật ra không phải vậy. Có khi cả năm chẳng có cơ hội gặp nhau lần nào, cả năm chẳng có đi chơi với nhau lần nào. Thi thoảng có gọi điện thoại hay nhắn tin thì cũng chỉ nói ngắn gọn hỏi thăm nhau một vài câu. Thế nhưng những lúc có dịp ở cạnh nhau, không cần ai phải nói nhiều, cả hai đều đọc được suy nghĩ của nhau và hiểu được tính cách, sở thích của nhau.
Đôi khi chỉ là thấy có bản nhạc nào hay thì sẽ gửi cho nhau để cùng thưởng thức. Khi nghe những bản nhạc ấy, ta cũng sẽ có cùng cảm xúc và dường như cảm nhận được những tâm tư tình cảm của bạn mình gửi gắm trong đó. Hoặc đôi khi bạn đi chơi xa về, chỉ tặng ta một món quà rất bình thường, không có giá trị cao, nhưng ta lại luôn trân trọng, yêu quý món quà đó lắm. Đôi khi chỉ cần nghe bạn nói cần tìm mua một món đồ gì đó, ta sẽ sẵn sàng lặn lội tìm kiếm khắp nơi để mua cho bằng được. Hoặc đôi khi mấy tháng không gặp nhau, không điện thoại, không thư từ liên lạc, nhưng chỉ cần nhận được một tấm ảnh chụp chung với nhau nhân một dịp nào đó do bạn gửi, ta bỗng cảm thấy vui vẻ, ấm áp vô cùng, vì nghĩ rằng có lẽ bạn cũng đang nhớ đến ta, chứ không riêng gì ta luôn nhớ đến bạn. Cả hai cũng luôn đặt nhau ở vị trí yêu quý nhất và trang trọng nhất trong trái tim mình. Theo lý thuyết, người hạnh phúc thì có thể không cần có tình nhân, nhưng muốn hưởng hạnh phúc trọn vẹn thì cần phải có được một người tri kỷ. Vợ hoặc chồng có thể có chung với ta nhiều thứ, chung tài sản, chung nhà cửa, chung giường, chung con cái, chung cả đường đi lối về. Nhưng đôi lúc ta vẫn cảm thấy mình thật cô đơn, lạc lõng trong chính ngôi nhà của mình. Còn bạn tri kỷ chỉ có với ta những kỷ niệm chung, những sở thích chung, nhưng ta lại luôn cảm thấy ngập tràn yêu thương và ấm áp mỗi khi nghĩ tới bạn. Thật vậy, bạn tri kỷ luôn hiểu ta nhất, luôn ở bên ta, giúp ta vượt qua mọi khó khăn gian khổ trong cuộc sống, luôn có ý nghĩa quan trọng trong trái tim ta. Thế nhưng, tại sao ta lại không chọn họ làm người yêu hay cùng họ nên duyên vợ chồng? Bởi có lẽ vì vợ chồng là nợ, còn bạn tri kỷ chỉ là duyên, duyên gặp gỡ ở kiếp lai sinh này. Trở thành vợ chồng là định mệnh, mà định mệnh thì thường mù quáng. Bởi khi yêu họ, ta thường không điều khiển được trái tim và lý trí của mình. Ta dễ dàng bỏ qua những quy tắc, những tiêu chuẩn. Tất cả chỉ là vì ta quá yêu họ. Do đó mà sau này, có đôi khi ta cảm thấy cô đơn, buồn tủi và thỉnh thoảng phải nhận lấy những tổn thương không đáng có vì những sự khác biệt không thể dung hòa. Còn bạn tri kỷ là người mà ta có thể tâm sự mọi điều với họ như một người bạn, cũng có thể e ấp hay nũng nịu như một người yêu, và là chỗ dựa tinh thần sau những khó khăn biến cố như một người thân thuộc trong gia đình. Cái tình tri kỷ ấy vô cùng thiêng liêng và khó diễn tả. Có những thời điểm chỉ cần một cái ôm chân thành hay hai bàn tay siết chặt với nhau là cũng đã thấy đủ vui và cảm thấy ấm áp trong tim. Ngẫm nghĩ, đối với một kiếp nhân sinh, trong cuộc đời chỉ cần có được một người tri kỷ là đã hạnh phúc lắm rồi.